Có những ngày, trong cuộc sống bận rộn và nhiều xáo trộn này, ta chợt thấy lòng mình trùng xuống. Một điều gì đó thôi thúc bên trong, như một tiếng gọi mơ hồ rằng đã đến lúc ta cần một nơi để tâm được trở về, một chỗ để nương tựa giữa những sóng gió cuộc đời. Và cũng có khi, chính trong khoảnh khắc đó, ta nghe đến danh hiệu Địa Tạng Bồ Tát, vị Bồ Tát của lòng từ bi, của nguyện lực cứu khổ không cùng tận. Người ta nói, nhà nào có bàn thờ Địa Tạng, nhà ấy được bình an. Nhưng ít ai biết rằng, lập bàn thờ Địa Tạng không chỉ là dựng lên một góc thờ cúng, mà là dựng lên trong tâm một ngọn đèn trí tuệ. Ngọn đèn ấy không chỉ soi sáng cho người sống, mà còn chiếu rọi cả những linh hồn đang chìm trong u tối. Vì vậy, hôm nay, chúng ta cùng nhau đi sâu vào chủ đề. Cách lập bàn thờ Địa Tạng tại gia đúng pháp, linh ứng mầu nhiệm, gia đạo bình an. Đây không chỉ là câu chuyện về cách sắp đặt một bàn thờ, mà là hành trình khơi dậy lòng hiếu, lòng từ và trí tuệ trong mỗi người. Nếu quý vị cảm nhận được những lời này đang chạm đến tâm mình, xin hãy đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên để cùng nhau tiếp tục hành trình gieo trồng hạt giống Phật Pháp, cùng bước trên con đường giác ngộ. Phần 1. Ý nghĩa của việc lập bàn thờ Địa Tạng trong gia đình. Khi ta bước vào một ngôi nhà, điều đầu tiên khiến tâm trở nên an lành không phải là đồ đạc sang trọng hay không gian rộng rãi, mà chính là năng lượng tỏa ra từ nơi thờ tự. Một bàn thờ thanh tịnh, có hương trầm nhẹ, có ánh đèn vàng, có tượng Bồ Tát hiền hòa, đó chính là trái tim của ngôi nhà. Và trong tất cả các vị Bồ Tát được thờ phụng tại gia, hình ảnh Địa Tạng Vương Bồ Tát mang một ý nghĩa vô cùng sâu xa. Địa Tạng là vị Bồ Tát phát nguyện lớn rằng: địa ngục chưa trống, thể chưa thành Phật. Chúng sinh độ hết mới chứng Bồ Đề. Lời nguyện ấy là biểu tượng của lòng từ bi không cùng tận và tâm hiếu vượt khỏi mọi giới hạn. Khi ta lập bàn thờ Ngài trong nhà, tức là ta dựng lên một tấm gương soi chiếu tâm mình, hỏi xem ta đã hiếu thuận với cha mẹ chưa? Ta có từ bi với người khổ đau chưa? Ta đã biết thương xót cho những linh hồn lạc lối chưa? Bàn thờ Địa Tạng không chỉ là nơi để cúng kính, mà là một pháp môn thực hành. Mỗi lần ta thắp hương, không chỉ là khói bay lên, mà là tâm niệm hiếu hạnh đang được gửi gắm. Mỗi khi ta lạy Ngài, không chỉ là một động tác nghi lễ, mà là một lời hứa với chính mình sẽ sống nhân hậu, vị tha và tỉnh thức hơn. Người ta thường hỏi, thờ Địa Tạng để làm gì? Câu trả lời thật ra rất đơn giản mà thâm sâu: thờ để học, học để hành, hành để giác. Khi ta học hạnh Địa Tạng, ta học được sự nhẫn nại trước nghịch cảnh, học được lòng từ không phân biệt và học được sức mạnh của nguyện lực. Bồ Tát Địa Tạng không ngồi yên trên tòa sen mà cứu khổ, Ngài đi xuống tận địa ngục, đến nơi u tối nhất để nâng dậy những linh hồn đau khổ. Và trong cuộc sống này, nếu ta có thể bước đến bên một người đang tuyệt vọng mà nói một lời an ủi, đưa tay ra giúp đỡ, thì ngay khoảnh khắc ấy ta đang hành hạnh Địa Tạng rồi đó. Có người lập bàn thờ Địa Tạng chỉ để cầu phước, cầu bình an. Điều đó không sai, nhưng cầu phước mà không hiểu hạnh thì phước không trụ lâu. Còn khi ta lập bàn thờ bằng tâm hiểu, bằng tâm hành, thì phước ấy trở thành gốc rễ, bền như đất, sáng như ngọc, không gì lay chuyển được. Bởi vậy, Địa Tạng được gọi là Đại Nguyện Địa Tạng, tức là người giữ kho tàng tâm nguyện của chúng sinh. Nếu ta thành tâm, Ngài liền cảm; nếu ta hiếu thuận, Ngài liền gia hộ; nếu ta phát nguyện độ đời, Ngài liền cùng đi bên cạnh. Hình tượng Địa Tạng tay cầm Minh Châu, đó là trí tuệ soi sáng địa ngục vô minh trong mỗi người. Tay kia cầm Tích Trượng, đó là sức mạnh phá tan chướng ngại và dẫn đường cho linh hồn trở về ánh sáng. Vì thế, lập bàn thờ Địa Tạng trong gia đình cũng chính là dựng lên hai điều này trong tâm ta. Một là ánh sáng trí tuệ, hai là sức mạnh hành nguyện. Và rồi, khi bàn thờ ấy được lập lên với tâm chân thành, quý vị sẽ thấy điều nhiệm màu xảy ra. Không khí trong nhà trở nên nhẹ, an tĩnh. Người trong nhà nói năng hiền hòa hơn, bớt sân si hơn. Những việc tưởng như ngẫu nhiên lại dần thuận lợi. Đó không phải là phép lạ thần bí nào cả, mà là tần số tâm linh của lòng từ và sự kính ngưỡng đang lan tỏa. Nơi nào có tâm thành, nơi ấy có Phật lực cảm ứng. Bồ Tát Địa Tạng từng dạy rằng: một niệm hiếu kính khởi lên, 10 phương chư Phật đều cảm động. Thế nên, bàn thờ Địa Tạng không chỉ là chỗ thờ,
mà là cầu nối giữa người sống và người đã khuất, giữa thân và tâm, giữa phàm và thánh. Khi ta lễ lạy trước Ngài, ta cũng đang hướng lòng về tổ tiên, cha mẹ, những người đã khuất trong gia tộc. Và nhờ đó, tình hiếu, tình người và lòng từ được kết nối, làm nền cho sự an vui, hưng thịnh của gia đạo. Vì vậy, lập bàn thờ Địa Tạng chính là lập lại trật tự cho tâm, để mỗi khi nhìn lên Ngài, ta nhớ rằng mình cũng có ánh sáng ấy trong lòng. Không ai quá tội lỗi đến mức không thể thay đổi, và cũng không ai quá yếu đuối đến mức không thể phát nguyện làm lành. Chỉ cần khởi tâm hướng thiện, thì một nén hương cũng đủ để cảm thông với 10 phương chư Phật. Nếu quý vị đang lắng nghe những lời này và cảm thấy trong lòng mình có một sự bình an nhẹ nhàng lan tỏa, đó chính là năng lượng của Địa Tạng đang đến với quý vị rồi đó. Bởi mỗi khi ta nhớ đến Ngài bằng tâm hiếu, Ngài sẽ hiện diện trong tâm ta. Và khi trong tâm có Địa Tạng, thì dù ngoài đời có phong ba bão tố, ta vẫn an nhiên. Nếu quý vị cảm thấy lời Pháp này mang lại một chút an lành trong tâm, xin hãy đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên để cùng nhau tiếp tục nghe những bài Pháp ý nghĩa, nuôi dưỡng tâm hiền và lòng từ bi trong đời sống hàng ngày. Một lượt đăng ký, một lượt chia sẻ, chính là một hạt giống thiện lành được gieo thêm vào đời. Phần 2. Vị trí và cách an trí bàn thờ Địa Tạng. Khi ta muốn thờ một vị Bồ Tát trong nhà, điều quan trọng nhất không phải là chỗ rộng hay hẹp, sang hay giản dị, mà là tâm cung kính và sự thanh tịnh của không gian ấy. Bởi nơi nào có tâm tịnh, nơi đó có Phật. Bồ Tát Địa Tạng không câu nệ hình thức, không cần mâm cao cỗ đầy, không đòi hỏi châu ngọc hay lễ vật quý. Ngài chỉ cần một góc nhỏ trong nhà, nơi có lòng thành trú ngụ. Tuy vậy, khi ta nói đến cách an trí bàn thờ Địa Tạng, cũng là đang nói đến cách sắp xếp lại dòng năng lượng trong ngôi nhà, sao cho tâm, nhà, Pháp đều hòa hợp, tương ứng với nhau. Nếu trong nhà đã có bàn thờ Phật, bàn thờ Địa Tạng nên được đặt phía dưới hoặc bên phải, tính theo hướng nhìn vào. Điều đó thể hiện đúng thứ lớp tôn kính, bởi Địa Tạng là vị Bồ Tát, Ngài đứng dưới chư Phật, nhưng công hạnh lại bao trùm khắp địa ngục và nhân gian. Còn nếu gia đình chưa thờ Phật, chỉ thờ riêng Địa Tạng, thì nên đặt bàn thờ ở nơi trang nghiêm, sạch sẽ, ít qua lại, tránh gần bếp, nhà vệ sinh hoặc nơi có tiếng ồn. Tốt nhất, hướng bàn thờ nên quay về phương Nam, tượng trưng cho ánh sáng và trí tuệ. Không cần quá cầu kỳ, chỉ cần một chiếc bàn nhỏ, khăn trải sạch, một bức tượng hoặc ảnh Địa Tạng Bồ Tát, thêm ly nước trong, bình hoa tươi và đĩa trái cây, thế là đủ. Quan trọng hơn hết vẫn là tâm người thờ. Vì nếu tâm không tịnh, dù đặt ở đâu cũng chỉ là hình thức. Nhưng nếu tâm thành, dù chỉ là một góc nhỏ bên hiên nhà, vẫn là nơi chư Phật quang lâm. Có người hỏi rằng, tôi không có điều kiện, không biết lập bàn thờ cho đúng, liệu Bồ Tát có chứng không? Xin thưa, Địa Tạng không nhìn vào hình thức, mà nhìn vào tâm hiếu. Ngài từng dạy, chỉ cần một niệm chân thành, một lời phát nguyện cứu người, cũng là lễ cúng dường lớn nhất. Vậy nên, điều quan trọng không phải là thờ lớn hay nhỏ, mà là thờ bằng cả trái tim. Có người để tượng Địa Tạng trong phòng khách, nơi ai vào cũng thấy, đó là gieo duyên. Có người để trên lầu cao, nơi yên tĩnh, đó là tịnh tâm. Có người để trong phòng riêng, như bạn tri kỷ để hàng ngày trò chuyện, đó là kết duyên. Tất cả đều được, nếu có tâm cung kính, biết giữ cho nơi ấy luôn sạch, luôn sáng và luôn tươi mới. Ánh sáng là yếu tố rất quan trọng. Bàn thờ Địa Tạng nên có một ngọn đèn luôn sáng, biểu tượng cho ánh sáng trí tuệ và lòng từ bi không tắt. Ngọn đèn ấy nhắc ta rằng, dù bên ngoài có tối, trong lòng ta vẫn phải có một ánh sáng riêng. Có thể hôm nay tâm ta chưa thanh tịnh, còn lo toan, còn buồn phiền, nhưng chỉ cần nhìn lên bàn thờ, thấy ánh đèn ấy, ta sẽ tự nhủ, nguyện giữ tâm sáng như đèn, vững như đất, hiền như Ngài. Trên bàn thờ, hoa nên là hoa tươi, nước nên là nước sạch, trái cây nên là thanh khiết, và mọi thứ nên được chỉnh chu nhưng giản dị. Không cần quá cầu kỳ, vì Địa Tạng không cần chúng ta phô trương, Ngài chỉ muốn ta có lòng kính và sự đều đặn. Quan trọng nhất là giữ cho bàn thờ luôn sạch, không bụi, không ẩm, không để đổ tạp. Một bàn thờ sạch là biểu hiện của tâm trong sáng. Nếu bàn thờ bừa bộn, đó là dấu hiệu tâm ta cũng đang vướng bận, không thanh thản. Khi đặt bàn thờ,
nên có tấm rèm hoặc vách ngăn nhỏ để tạo sự tách biệt nhẹ với không gian sinh hoạt. Không nên đặt bàn thờ Địa Tạng trong phòng ngủ, vì đó là nơi nghỉ ngơi, dễ tạo cảm giác bất kính. Cũng không nên đặt dưới cầu thang hay gần cửa ra vào, vì khí lưu động mạnh, dễ làm mất đi sự trang nghiêm. Tốt nhất, bàn thờ nên ở nơi cao ráo, có ánh sáng tự nhiên, ít gió lùa và hướng ra không gian thoáng, như thế năng lượng an lành sẽ lan tỏa đều khắp căn nhà. Một điều nhỏ nhưng rất quan trọng. Trước khi an vị tượng Địa Tạng, hãy tịnh tâm trong 3 ngày, giữ thân, khẩu, ý thanh sạch. Có thể niệm danh hiệu Ngài: Nam Mô Địa Tạng Vương Bồ Tát. Trong tâm hoặc thành tiếng, 3 lần, 7 lần hoặc 108 lần tùy sức. Khi đã đủ duyên, hãy nhẹ nhàng đặt tượng lên bàn thờ, thắp nén hương đầu tiên với lời nguyện: Nguyện con lập bàn thờ này không vì cầu danh, cầu lợi, mà để kết duyên cùng Ngài, để học hạnh cứu khổ, để tâm con trở thành nơi nương tựa của những linh hồn lạc lối. Khi lời nguyện ấy khởi lên, năng lượng trong không gian sẽ đổi khác. Ta sẽ cảm nhận được một sự lắng dịu rất thật, không phải tưởng tượng, mà là sự cảm ứng của tâm và pháp giới. Và rồi, từng ngày, khi ta đi ngang qua bàn thờ, chỉ cần dừng lại đôi chút, nhìn vào gương mặt hiền từ của Địa Tạng, tâm ta sẽ lắng xuống. Mọi lo âu, nóng giận, phiền muộn sẽ dần tan đi, như mây tan trước ánh mặt trời. Đó là phép màu của sự tĩnh tâm, không cần phải cầu xin, chỉ cần có mặt thật trọn vẹn trong giây phút ấy. Có người hỏi, tôi lập bàn thờ rồi mà không thấy linh ứng. Linh ứng không đến từ bên ngoài. Linh ứng đến từ nội tâm thành kính. Nếu ta chỉ thờ mà không sống theo hạnh Địa Tạng, tức là không hiếu, không từ, không nhẫn, thì bàn thờ dù đẹp cũng chỉ là gỗ đá vô tri. Nhưng nếu ta biết mỗi ngày niệm một câu danh hiệu bằng tâm thành, biết dừng lại khi nổi sân, biết thương người khi thấy họ khổ, thì đó là phép màu sống động nhất mà Địa Tạng trao tặng. Khi bàn thờ được an trí đúng pháp, nó trở thành trung tâm năng lượng tâm linh trong ngôi nhà. Trẻ nhỏ sẽ bớt quấy, vợ chồng dễ hòa thuận, người già cảm thấy nhẹ lòng, và khách đến cũng cảm nhận được sự an lành khó tả. Không phải mê tín, mà là sức cảm hóa của năng lượng từ bi, thứ năng lượng mà Địa Tạng Bồ Tát luôn tỏa ra khắp nơi. Thật ra, lập bàn thờ Địa Tạng không phải chỉ để thờ, mà là để nhắc mình tu, để mỗi lần bước qua, ta nhớ rằng còn có những linh hồn đang khổ, còn có những nơi tối tăm đang cần ánh sáng. Và khi ta nhớ được điều đó, tự nhiên tâm sẽ mềm lại, lời nói sẽ dịu hơn, hành động sẽ cẩn trọng hơn. Đó chính là Địa Tạng đang sống trong ta, một cách rất thật, rất đời, nhưng cũng rất thiêng. Nếu quý vị nghe đến đây mà thấy lòng mình khởi lên một niềm an, hay chỉ là muốn chỉnh lại bàn thờ cho sạch hơn, tươm tất hơn, đó chính là Địa Tạng đang khẽ chạm vào tâm quý vị. Xin hãy nhấn đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên để cùng nhau tiếp tục hành trình học hạnh Bồ Tát, nuôi dưỡng tâm hiền, gieo thêm nhân lành trong mỗi ngày sống. Một lượt chia sẻ, một lời bình an gửi đi, chính là một ánh sáng nhỏ trong thế giới này. Phần 3. Tượng và vật phẩm trên bàn thờ. Trong tất cả những gì có mặt trên bàn thờ Địa Tạng, tượng Bồ Tát là trung tâm, là trái tim, là nơi ánh sáng của lòng từ chiếu ra. Vì vậy, khi chọn tượng, điều quan trọng không phải là đẹp hay đắt, mà là có duyên. Một bức tượng dù nhỏ, bằng gỗ, bằng đồng hay bằng thạch cao, chỉ cần vừa nhìn đã thấy tâm mình an, thấy ánh mắt Ngài hiền, thấy lòng mình mềm xuống, đó chính là tượng có duyên. Bồ Tát Địa Tạng thường được khắc họa với áo cà sa đỏ, đầu tròn, tay cầm tích trượng và viên minh châu, ngồi hoặc đứng trên tòa sen. Tích trượng tượng trưng cho sức nguyện độ sanh không ngừng nghỉ, mở cửa địa ngục, dẫn lối cho những linh hồn lạc lối. Minh châu là trí tuệ và ánh sáng của lòng từ, chiếu soi vào những góc tối nhất của thế gian, nơi mà nhiều khi chính ta cũng đang lạc trong đó. Tòa sen là biểu tượng của tâm thanh tịnh giữa đời ô trược, sống trong bụi mà không nhiễm bụi, ở giữa khổ mà vẫn hiền hòa, an nhiên. Có người hỏi, thờ tượng Địa Tạng lớn có linh hơn không? Xin thưa, lớn hay nhỏ không quyết định linh hay không linh. Linh là do tâm cảm ứng, tâm nào thành thì tượng đó sống. Có người chỉ in hình nhỏ, treo nơi góc nhà, mỗi ngày lễ lạy, nước mắt rơi vì hạnh nguyện của Ngài, thì tượng ấy sống động vô cùng.
Còn nếu ta thờ tượng cao cả mét mà tâm vô cảm, thì ngài vẫn đứng đó, lặng im, chờ ngày ta tỉnh. Khi rước tượng về, đừng nghĩ là mình mang vật linh về, mà hãy nghĩ là mời một người thầy, một người bạn đạo, một tấm gương về cùng sống với mình. Mỗi sáng, nhìn ngài, ta nhắc mình, hôm nay con nguyện không nổi sân, không hại ai, không quên thương người. Mỗi tối, trước khi ngủ, ta cúi đầu, cảm ơn ngài vì một ngày qua mình đã sống tử tế hơn hôm qua một chút. Đó là sự linh ứng thật nhất, không cần đợi phép lạ, không cần cầu kỳ, vì chính tâm ta đã được soi sáng. Trên bàn thờ, ngoài tượng, còn có đèn, nước, hoa, quả và hương, mỗi vật phẩm đều mang một ý nghĩa sâu sắc. Không có gì là ngẫu nhiên cả, tất cả đều là biểu hiện của pháp tu. Ngọn đèn, biểu tượng của trí tuệ. Ngọn đèn nhỏ bé, nhưng có thể xua tan cả căn phòng tối. Giống như chỉ một niệm giác, có thể xua tan cả muôn ngàn mê vọng. Khi ta thắp đèn, không chỉ là thắp cho ngài, mà là thắp cho chính mình, nhắc mình giữ tâm sáng, dù đời có tối đến đâu. Ly nước trong, tượng trưng cho tâm thanh tịnh. Nước phải trong, vì nước đục không thể phản chiếu. Tâm cũng vậy, phải tĩnh thì mới thấy được chính mình, mới soi được người khác bằng lòng từ. Mỗi lần thay nước, ta như đang rửa lại tâm, dặn mình đừng để bụi đời lắng đục quá lâu. Bình hoa tươi, tượng trưng cho nhân duyên thiện lành. Hoa dâng Phật không phải để khoe sắc, mà để nhắc ta rằng đời người cũng như hoa, chỉ rực rỡ khi đang sống với lòng yêu thương. Hoa tươi hôm nay, mai đã tàn, để ta nhớ rằng vô thường đang ở khắp nơi, nên đừng chấp, đừng sân, đừng ganh. Trái cây, tượng trưng cho quả báo lành. Cúng trái cây là biểu hiện cho sự tu nhân tích đức, vì ai gieo nhân hiền sẽ gặt quả ngọt. Trái cây dâng Phật không cần đắt, chỉ cần sạch và thành tâm. Khi ta cúng trái cây, cũng là lúc ta nguyện gieo thêm một hạt nhân thiện trong đời sống mình. Nén hương là sợi dây nối giữa cõi người và cõi Phật. Hương lan tỏa trong không khí, cũng như tâm nguyện ta lan tỏa trong pháp giới. 3 nén hương tượng trưng cho giới, định, tuệ, là 3 cột trụ của người tu. Khi thắp hương, hãy chậm rãi, hãy để khói hương đưa tâm mình về một chỗ, đừng vội. Một nén hương chậm, một hơi thở sâu, đó chính là thiền. Mỗi vật phẩm trên bàn thờ là một bài học. Nếu hiểu được ý nghĩa ấy, bàn thờ không còn là chỗ thờ cúng, mà trở thành nơi thực tập thiền trong đời sống. Mỗi sáng thay nước, ta học sự tĩnh lặng. Mỗi khi châm đèn, ta học giữ tâm sáng. Mỗi lần cắm hoa, ta học buông chấp. Mỗi lần dâng trái, ta học biết ơn. Mỗi lần thắp hương, ta học quay về. Và mỗi lần nhìn lên tượng ngài, ta học được nghệ thuật sống hiền giữa khổ đau. Không ít người sau khi lập bàn thờ Địa Tạng một thời gian, tự nhiên thấy trong nhà nhẹ hơn, lòng mình bình an hơn. Không phải ngẫu nhiên, đó là năng lượng của sự tỉnh thức và lòng thành đang tỏa ra. Mỗi khi ta chắp tay, tâm ta rung động, thì pháp giới cũng rung động. Vì trong từng hạt hương, từng giọt nước, từng cánh hoa, đều chứa đựng tâm cảm thông giữa ta và ngài. Cũng có người hỏi, tôi nên thờ thêm tượng khác cùng Địa Tạng được không? Câu trả lời là, được, nhưng nên hiểu rõ ý nghĩa. Địa Tạng là vị Bồ Tát của lòng hiếu và lòng nguyện cứu khổ, nên nếu thờ cùng Quán Thế Âm, A Di Đà hay Thích Ca Mâu Ni đều hòa hợp. Vì tất cả các ngài cùng chung một hạnh, đưa chúng sanh ra khỏi khổ đau. Nhưng nếu trong không gian nhỏ, hãy chỉ thờ Địa Tạng, vì một vị mà lòng thành thì vẫn đủ cảm ứng muôn phương. Khi hiểu được rằng mỗi vật phẩm không phải chỉ là vật, mà là pháp, ta sẽ không còn thờ máy móc nữa. Bàn thờ Địa Tạng trở thành nơi giao cảm giữa lòng người và cõi Phật, giữa hữu hình và vô hình, giữa tĩnh và động. Đó là chỗ mà khi ta bước tới, mọi vọng niệm dừng lại, tâm tự nhiên lắng như mặt hồ phẳng gió. Và chính trong sự lắng ấy, Bồ Tát hiện ra, không phải bằng mắt, mà bằng cảm giác an lành trong tâm. Đó chính là linh ứng, là phép màu mà chỉ người có lòng mới cảm nhận được. Nếu quý vị thấy lòng mình khởi lên một niềm kính, một ý muốn sắp lại bàn thờ cho ngay ngắn, lau bụi cho sạch hơn, thay nước cho trong hơn, thì chính là Địa Tạng đang khẽ mỉm cười trong tâm quý vị. Hãy nhấn đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên
để cùng nhau học tiếp hạnh từ bi và trí tuệ qua từng bài pháp nhỏ, nuôi dưỡng tâm hiền, sống giữa đời mà vẫn nhẹ như mây. Xin hãy chia sẻ video này để thêm một người được nghe danh Ngài, cũng là thêm một ngọn đèn sáng giữa thế gian. Phần 4. Cách cúng và thời khóa tu tập với Địa Tạng tại gia. Lập bàn thờ Địa Tạng là gieo duyên, nhưng giữ bàn thờ sống trong tâm mình mới là công phu tu thật. Có nhiều người thờ Ngài đã lâu mà tâm vẫn loạn, lòng vẫn khổ, không phải vì Ngài không linh, mà vì ta chưa thật sự sống cùng Ngài. Cúng không chỉ là dâng hương, dâng trái. Cúng chính là dâng tâm. Cúng chính là khi ta buông bỏ một niệm sân, nhẫn thêm một chút, thương thêm một người. Đó mới là lễ vật chân thật mà Bồ Tát Địa Tạng hoan hỉ nhất. Nhưng để hàng ngày nuôi dưỡng lòng kính và duyên với Ngài, ta nên có thời khóa tu tập tại gia, dù chỉ vài phút, vẫn là một cách giữ lửa tâm linh trong đời sống bận rộn. 1. Cúng hàng ngày, đơn giản mà đầy ý nghĩa. Buổi sáng, khi trời vừa sáng, hoặc trước khi đi làm, chỉ cần thắp một nén hương, chắp tay trước tượng Ngài, tâm khởi lời nguyện. Nam Mô Đại Nguyện Địa Tạng Vương Bồ Tát. Hôm nay con nguyện giữ lòng hiền, làm việc thiện, nói lời lành. Nguyện đem công đức ấy hồi hướng cho gia đạo bình an, cho chúng sanh muôn loài đều lìa khổ được vui. Không cần cầu xin điều gì. Vì khi tâm ta hướng thiện, phước tự nhiên sinh, khổ tự nhiên tiêu. Đó là quy luật nhiệm màu của nhân quả. Buổi tối, trước khi ngủ, ta có thể thắp một nén hương nữa, hoặc chỉ chắp tay tĩnh tâm trong im lặng, niệm danh hiệu Ngài 21 lần hoặc 108 lần. Mỗi câu danh hiệu là một hơi thở, là một lần rửa bụi cho tâm. Niệm đều, chậm, để tiếng Nam Mô Địa Tạng Vương Bồ Tát như nhịp tim đang đập trong lòng mình. Đừng niệm cho nhiều, mà hãy niệm cho sâu. 2. Thời khóa tu tập, sáng và tối. Nếu có điều kiện, mỗi ngày nên dành 2 thời khóa, sáng và tối. Thời khóa sáng giúp ta an định tâm trước khi bước vào đời. Thời khóa tối giúp ta rũ sạch phiền não trước khi ngủ. Buổi sáng, dâng nước mới, thay hoa nếu cần. Thắp một nén hương. Quán tưởng hình tượng Ngài trong lòng, rồi đọc Nam Mô Địa Tạng Vương Bồ Tát 7 hoặc 21 lần. Sau đó, đọc một đoạn ngắn trong Kinh Địa Tạng, nếu có, hoặc chỉ đọc bài nguyện ngắn. Nguyện học hạnh Địa Tạng, hiếu thuận cha mẹ, thương xót chúng sanh. Giữ tâm thanh tịnh, làm điều lợi lạc cho người. Buổi tối, ngồi trước bàn thờ, hít sâu, thở nhẹ, để thân và tâm đều lắng. Niệm danh hiệu Ngài 108 lần, hoặc trì chú Án ha ha ha, vị sa ma ha. Đây là tâm chú của Ngài, giúp an tâm, tiêu nghiệp, khai trí tuệ. Sau đó, hồi hướng công đức. Nguyện đem công đức này hướng về khắp tất cả đệ tử và chúng sanh đều chọn thành Phật đạo. Thời khóa chỉ cần 10 đến 15 phút, nhưng nếu làm đều mỗi ngày, năng lượng trong nhà và trong tâm sẽ đổi khác. Tâm bình thì nhà yên thì phước đến thì khổ lui. Đó là sự linh ứng tự nhiên của Địa Tạng, không cần phép màu, chỉ cần lòng bền. 3. Cúng ngày rằm, mùng 1 và lễ vía. Vào những ngày rằm, mùng 1 hoặc ngày vía của Ngài 30 tháng 7 âm lịch, ta có thể làm lễ trang trọng hơn. Lau bàn thờ thật sạch, thầy hoa, trái, nước mới. Cúng thêm ít cơm chay, bánh trái, nến hoặc đèn dầu. Đọc Kinh Địa Tạng phẩm 1 hoặc phẩm 12, nơi nói về nguyện lực của Ngài. Hồi hướng công đức cho cửu huyền thất tổ, cha mẹ, người đã khuất và chúng sanh đang khổ. Điều quan trọng là tâm hiếu và lòng tri ân. Vì Địa Tạng chính là hiện thân của hiếu hạnh, người con nào biết thờ cha mẹ, sống hiếu, nói hiền, làm thiện, thì chính là đang tu hạnh Địa Tạng trong đời thường. Có người nói, tôi không thuộc kinh, không có thời gian tụng, chỉ biết niệm danh hiệu Ngài. Vậy là đủ rồi. Chỉ cần một câu Nam Mô Địa Tạng Vương Bồ Tát bằng cả trái tim, cũng bằng 100.000 quyển kinh không tụng. Vì chữ Nam Mô là quy y, là phó thác, là dâng trọn tâm mình về chánh đạo. Mỗi lần niệm là một lần quay về với chính mình. 4. Cúng dường bằng hành động,
pháp cúng cao nhất. Địa Tạng từng dạy: nếu người biết thương xót kẻ khổ, dạy người làm lành, tự mình giữ giới, ấy chính là cúng dường Như Lai. Vậy nên, cúng dường cao nhất không phải là lễ vật, mà là sống đúng đạo. Mỗi khi ta giúp đỡ một người đang khổ, tha thứ cho một người lầm lỗi, chia sẻ một lời an ủi, ấy là ta đang dâng hoa, dâng hương cho Địa Tạng bằng chính hành động của mình. Vì Ngài không muốn chúng ta chỉ quỳ lạy, mà muốn ta sống được với lòng từ như Ngài. Hãy biến từng ngày sống thành một nghi lễ nhỏ. Buổi sáng mỉm cười, đó là cúng hoa. Nói lời hiền, đó là dâng hương. Giúp người, đó là cúng quả. Giữ tâm trong sạch, đó là thay nước. Khi sống được như vậy, ta không cần đợi đến lúc đứng trước bàn thờ mới cảm ứng, vì mọi nơi ta bước tới đều là đạo tràng, mọi việc ta làm đều là lễ cúng. 5. Khi tâm và pháp giao cảm. Có người hỏi, sao mỗi lần cúng, tôi hay rơi nước mắt? Đó là vì tâm đã chạm pháp. Khi tâm thật sự thành, năng lượng của Địa Tạng sẽ hòa nhập, khiến cảm xúc dâng trào. Không phải buồn, mà là niềm an mừng, mừng vì tìm lại được chính mình, mừng vì giữa dòng đời ồn ào vẫn còn một nơi để tâm được nghỉ, để lòng được hiền. Địa Tạng không ở xa, Ngài ở ngay trong từng hơi thở chánh niệm, trong từng hành động thiện lành, trong từng giọt nước mắt hiểu và thương. Vì thế, cũng không phải chỉ là lễ vật, mà là nghi thức của trái tim. Mỗi lần ta quỳ xuống, là mỗi lần ta học buông bớt ngã mạn. Mỗi lần ta lạy xuống, là mỗi lần ta dẹp bớt tự cao. Và khi ta cúi đầu thật sâu, lòng sẽ tự nhiên thấy nhẹ, vì ngã nhỏ lại thì an lớn lên. Nếu quý vị nghe đến đây mà cảm thấy lòng mình muốn sống chậm hơn, hiền hơn, muốn thắp lên một nén hương bằng chính hơi thở bình an, thì xin hãy đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên. Mỗi video trên kênh là một bước nhỏ trên con đường học hạnh Địa Tạng, con đường của yêu thương, nhẫn nhịn và trí tuệ. Xin quý vị hãy chia sẻ pháp thoại này, để thêm một người biết niệm danh hiệu Ngài, thêm một ánh sáng được thắp trong thế gian. Phần 5. Những điều nên tránh và cách giữ năng lượng bàn thờ Địa Tạng luôn linh ứng. Có một vị cư sĩ từng hỏi thầy: con thờ Địa Tạng đã lâu, sao có lúc cảm thấy ấm áp, mà có lúc lại lạnh nhạt, như Ngài xa con rồi? Thầy mỉm cười hiền hòa đáp: không phải Ngài xa con, mà là tâm con tạm xa Ngài. Năng lượng bàn thờ không nằm ở tượng, ở hương, mà nằm ở chính tâm người thờ. Lời thầy ấy như một tiếng chuông tỉnh thức. Bàn thờ Địa Tạng chỉ linh khi lòng ta còn hiền, còn tin, còn chánh niệm. Một khi tâm động, sân nổi, tham khởi, năng lượng ấy liền vơi đi. Cho nên, muốn bàn thờ linh, hãy giữ tâm mình sáng. 1. Những điều nên tránh khi thờ Địa Tạng tại gia. Người xưa có câu: thờ Phật thì tâm phải như gương. Nếu bụi bám nhiều, hình đâu còn sáng. Có 7 điều căn bản nên tránh, để năng lượng bàn thờ không bị nhiễu, và công đức tu tập không hao. Đặt bàn thờ gần nơi ô uế hoặc ồn ào. Không nên đặt bàn thờ gần bếp, nhà vệ sinh, hoặc ngay lối ra vào, nơi nhiều người qua lại. Nơi ấy dễ nhiễm khí trọc, làm giảm sự thanh tịnh. Hãy chọn chỗ cao, sạch, sáng, yên, như nơi lòng ta muốn hướng về điều lành. Thờ chung tùy tiện nhiều vị không hợp duyên. Địa Tạng là vị Bồ Tát đại nguyện độ sanh trong cõi u minh, tượng trưng cho từ bi và hiếu hạnh. Vì vậy, nên thờ riêng hoặc thờ chung với chư Phật, chư Bồ Tát, không nên đặt chung với thần tài, thổ địa hoặc các vị linh khác, để tránh năng lượng tạp, khiến tâm khó định và cúng khó chuyên. Đặt vật phẩm linh tinh hoặc để đồ dùng thế tục trên bàn thờ. Không nên đặt điện thoại, tiền bạc, đồ ăn dư hay những vật không trang nghiêm lên bàn thờ. Bàn thờ là nơi linh thiêng nhất của căn nhà, là trái tim tâm linh, hãy để chỗ ấy thật trong sạch. Cúng đồ mặn, rượu hoặc hoa không thanh tịnh. Cúng Địa Tạng nên dùng hoa tươi, nước trong, trái sạch, đèn sáng. Nếu dùng hoa giả, nước cũ hay trái hư, năng lượng sẽ giảm, vì tâm mình đã lơ là. Và tuyệt đối không nên cúng đồ mặn, vì Địa Tạng là hạnh nguyện độ chúng sanh, làm khổ chúng sanh để cúng, Ngài không nhận.
không lau dọn để bụi bám lâu ngày. Một bàn thờ bám bụi chính là dấu hiệu của tâm tu bị quên lãng. Ít nhất mỗi tuần, hãy lau dọn, thay nước, đổi hoa, rút chân nhang gọn gàng. Khi tay ta chạm vào tượng Ngài, hãy làm với lòng cung kính như đang chạm vào chính tâm mình. Cũng chỉ để cầu tài, cầu lộc. Địa Tạng không phải vị thần ban phước vật chất, mà là người mở cửa trí tuệ và nhân duyên. Nếu chỉ thờ để cầu giàu sang, ta dễ thất vọng, vì Ngài không cho điều ta muốn, Ngài giúp ta hiểu điều ta cần. Cầu bình an, cầu giác ngộ, cầu lòng hiếu, đó mới là lộc Địa Tạng chân thật. Tụng kinh, niệm Phật trong tâm vội vàng, thiếu chánh niệm. Có người đọc nhanh như sợ trễ giờ, niệm như trả bài, mà không biết rằng chỉ cần một câu niệm chậm, bằng tâm thành, còn hơn ngàn câu vội vã. Khi niệm danh hiệu Ngài, hãy hít sâu, thở nhẹ, để tiếng niệm tan vào hơi thở, đó chính là thiền trong pháp Địa Tạng. 2. Cách giữ năng lượng bàn thờ luôn linh ứng. Có người nghĩ, linh ứng là khi cầu được, ước thấy. Nhưng thật ra, linh ứng là khi tâm mình an ngay trong hiện tại. Có 3 cách để giữ năng lượng bàn thờ Địa Tạng luôn sáng như đèn, ấm như hương. Giữ bàn thờ sạch, tâm sạch, lời sạch. Mỗi khi lau bàn thờ, hãy niệm danh hiệu Ngài. Nam Mô Địa Tạng Vương Bồ Tát. Đó vừa là lau bụi ngoài, vừa là lau bụi trong. Nếu một ngày ta có thể nói ít lời sân, nghĩ ít điều ác, thì năng lượng bàn thờ tự nhiên sáng hơn. Đặt bát nước trong, thay mỗi ngày. Nước là biểu tượng của tâm. Nước đục là tâm động, nước trong là tâm tĩnh. Khi thay nước mới, hãy quán tưởng, con xin giữ tâm mình trong như nước này. Chỉ một hành động nhỏ mà chuyển được cả khí trong nhà. Hồi hướng công đức thường xuyên. Mỗi khi tụng kinh, niệm Phật, hãy hồi hướng cho cha mẹ hiện tiền và quá vãng, cửu huyền thất tổ, chúng sanh đang khổ, và chính mình được bền tâm tu học. Hồi hướng chính là chuyển dòng nghiệp. Một bàn thờ có năng lượng hồi hướng thường xuyên sẽ sáng lên như ngọn đèn trong đêm dài vô minh. 3. Dấu hiệu bàn thờ Địa Tạng ứng. Đôi khi, người có duyên cảm được sự linh của Ngài qua. Lúc tụng kinh thấy tâm nhẹ, lòng mát. Hương thơm tự nhiên, không đốt mà vẫn thoảng. Ngủ thấy ánh sáng, thấy Ngài, thấy đất mở mà tâm an. Hoặc chỉ đơn giản, từ ngày lập bàn thờ, ra đạo yên, người trong nhà biết thương nhau hơn. Đó chính là ứng. Không cần phép lạ, vì phép lạ lớn nhất là khi lòng người đổi thiện. 4. Giữ đạo trong đời chính là cúng dường Địa Tạng mỗi ngày. Có người không có bàn thờ, không có tượng, nhưng họ biết sống hiếu, sống thương, biết cúi đầu xin lỗi, biết giơ tay giúp người. Thì nơi họ sống, Địa Tạng đang ngự. Giữ năng lượng bàn thờ không chỉ bằng việc cúng, mà bằng việc sống đúng hạnh Ngài, khiêm, hiếu, nhẫn, từ. Nếu mỗi người con Phật đều giữ tâm ấy, thì khắp nhà, khắp chợ, khắp phố đều trở thành đạo tràng của Địa Tạng. Nếu sau khi nghe pháp này, lòng quý vị thấy ấm lại như có ánh sáng nhỏ vừa thắp trong tim, thì xin đừng để ánh sáng ấy tắt. Hãy đăng ký kênh Bước Chân Nhân Duyên, để mỗi ngày ta cùng nhau học một bài pháp nhỏ, cùng thắp thêm ngọn đèn trí tuệ, soi sáng cho chính mình, cho người thân, cho cả những hương linh đang chờ được độ. Nam Mô Đại Nguyện Địa Tạng Vương Bồ Tát.